Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Mở đầu trailer tập 200 đô la đại lục là hình ảnh Đường Tam đang nỗ lực hoàn thành đệ thất khảo, đó chính là rút ra vũ khí tam xoa kích của thần. Sau 5 lần 7 lượt thất bại, lúc này khi biết được công dụng của hải thần ánh sáng trên lạc ấn tam xoa kích, Đường Tam tập trung tinh thần lực rót hải thần chi quang vào kiện thần khí kia. Hai tay nắm chặt cán kích, cả người rơi vào trạng thái bạo liệt, xung lực toàn thân hết thảy nhấc lên từ từ, dần dần cán kích ra khỏi mặt đất, mà thanh kích kia uy lực không hề nhỏ. Xung quanh tỏa ra ma văn huyền ảo cùng kim sắc quang mang, dù cho mới lên được một phần, nhưng nó đã phát ra luồng xung kích vô cùng mạnh mẽ, trong phút chốc đã hất văng chữ Vinh Vinh cùng Tiểu Vũ bay khỏi hải thần đài. Mà lúc này, trên đại lục, tại Vũ Hồn Đế Quốc, sâu bên trong Thiên Sứ Thần Điện, Thiên Nhận Tuyết cũng đang trong quá trình hoàn thành đệ thất khảo để trở thành Thiên Sứ Thần. Trong khảo hạch này, nếu như Đường Tam muốn trở thành hải thần thì phải rút ra hải thần tam xoa kích, thì đối với nàng, nhiệm vụ chính là rút ra Thiên Sứ Thánh Kiếm. Sau khi bắt đầu tiến vào khảo hạch được một lúc, thì bản thân nàng rơi vào đấu tranh nội tâm gay gắt. Thoạt nhìn có vẻ giống như là ảo cảnh, nhưng thực chất đây chính là tầm ma của Thiên Nhận Tuyết. Khung cảnh hiện ra trong bóng đêm huyền ảo, không gian đen tối, sắc tím ánh lên khiến bầu không khí nơi đây trở nên thập phần ma mị. Dưới ánh trăng là một thế giới chết chóc vô cùng quỷ diệt. Thiên Nhận Tuyết đứng giữa, trong đầu không ngừng vang lên tiếng nói quỷ dị: "Đến đây đi." Sau đó hình ảnh Thiên Nhận Tuyết cầm trong tay hắc ma kiếm đầy hoa văn tinh xảo xuất hiện. Lúc này sau lưng nàng không còn là thiên sứ 6 cánh, mà thay vào đó là đôi cánh màu đen tựa ác ma. Mái tóc màu vàng kim đã biến sắc trắng bạch kim, khuôn mặt vô cùng hung ác. Tâm ma của nàng xuất hiện không ngừng kêu gọi. Nếu như bản tính thiện lương của thiên sứ không trỗi dậy đấu tranh lại, e rằng sẽ bị ác niệm ăn mòn, lâu dần bị nó thôn tính sẽ trở thành thiên sứ hắc ám. Quay trở lại hải thần đảo, Đường Tam hiện tại cũng không khá khẩm hơn, chật vật không kém gì Thiên Nhận Tuyết. Hoa văn trên thanh tam xoa kích lúc này tựa hồ biến đổi, tỏa ra ánh sáng. Ma văn huyền ảo không ngừng hút lấy máu trên bàn tay hắn chảy ra, nương theo tuyến huyết chảy thành dòng mà không ngừng thôn phệ. Chu Vinh Vinh phía dưới vẫn duy trì tăng phúc cho hắn, mà Tiểu Vũ bên cạnh sớm đã nóng ruột, lo lắng không nguôi, tự trách bản thân không giúp được gì cho hắn. Giá như mà có thể như Vinh Vinh phụ trợ cho Đường Tam thì tốt biết mấy. Phía dưới đài, Bác Thế Tây cầm trong tay huyền trượng tinh xảo, mắt hướng về phía Đường Tam không ngừng cầu phúc cho hắn. Trong lòng thầm nghĩ, Đường Thần nếu có thể chứng kiến được cháu mình trở thành thần, hắn sẽ tự hào biết mấy. Lúc này, nơi kích tiếp nối với mặt đất đang lên, hiện ra hai bên đầu kích hình tam giác, hai bên đều có hoa văn hình lưỡi liềm. Tiên huyết của Đường Tam đã lan tới chỗ đó, nhuộm đỏ 2 mét lưỡi liềm. Từ vị trí này có thể thấy được, đầu kích rất lớn, mà càng rút lên, Đường Tam càng cảm thấy chiếc cán dài trong tay mình càng nặng nề. Dĩ nhiên hắn bắt đầu có cảm giác suy yếu, dưới ảnh hưởng của tiên huyết chảy ra từ bàn tay Đường Tam, hoa văn trên cán hải thần tam xoa kích bắt đầu thức tỉnh đại phóng quang mang. Cảm giác rằng kim quang như núi lửa bạo phát từ trung tâm hải thần đài phóng xuất ra ngoài mặt đất, chiếu rọi bao trùm cả người Đường Tam bằng một tầng kim sắc lộng lẫy. Tình hình Thiên Nhận Tuyết lúc này ở đại lục cũng không mấy khả quan, nàng cau mày khó chịu. Tâm ma kia đã tiến sát lại gần nàng, ghé vào tai không ngừng dụ dỗ, giọng nói quỷ dị đầy mê hoặc. Khi hai khuôn mặt xuất hiện cạnh nhau, có thể thấy sự khác biệt rõ rệt. Một bên thanh khiết tựa thiên thần, bờ môi đỏ mọng tươi sáng, bên còn lại quyến rũ không thôi, đôi môi đỏ đậm có phần đen tím. Lúc này thân thể Thiên Nhận Tuyết đã bị ác ma kia khống chế, xung quanh nàng là một mảnh đen tối, toàn thân không thể cử động được, mà tiếng nói mị hoặc kia cứ ám ảnh bên tai. Ác ma kia không ngừng kêu lớn, tiếng cười vang vọng giữa không gian tĩnh mịch, càng nghe lại càng khiến người ta muốn nổi gai ốc. Trong bóng đêm, tâm niệm ác ma tọa lạc giữa không trung, toàn thân tỏa ra khói đen lúc này phóng xuất ra uy lực mạnh mẽ, rung động cả không gian. Liệu rằng Thiên Nhận Tuyết có chống lại được sự cám dỗ của tâm ma, hoàn thành khảo hạch và trở thành thiên sứ thần thiện lương không? Hay sẽ bị ác niệm ăn mòn tâm trí và nhận cái kết đáng giống như Đường Thần, bị La Sát Thần khống chế thân thể biến thành sát lục chi vương? Video đến đây là hết. Mọi người hãy comment ý kiến của mình dưới phần bình luận nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.